Asicook đứng thứ 5 về thị phần. Ngược lại với những người đứng đầu ngành này, Asicook lọt vào bảng xếp hạng bằng những sản phẩm sáng tạo. Đón tiếp chúng tôi tại trụ sở công ty là Tổng Giám đốc đời thứ 2 Hiroshi Muraoka. Trên thị trường, công ty có bao nhiêu loại sản phẩm mới? Sản phẩm mới đến rồi đi. Không thực sự là mô hình lý tưởng. Nhưng mỗi tuần, vào thứ Hai, chúng tôi cho ra mắt vài sản phẩm mỗi năm đến khoảng 100 loại. Nếu bạn đến siêu thị hoặc cửa hàng tiện lợi, bạn sẽ thấy sản phẩm mới liên tục xuất hiện. Vì vậy, theo một cách nào đó, thị trường mì cốc đang liên tục được tăng thêm và khối lượng là rất đáng kể. Mặc dù nhiều người cho rằng thị trường thực phẩm đã bão hòa, nhưng ngành của chúng tôi chưa bị thu hẹp đến mức đó. Đây là siêu thị ở trung tâm Tokyo. Trong khu vực mì ăn liền, dòng khách hàng ổn định. Chúng tôi hỏi nhân viên bán hàng về những sản phẩm hàng đầu. Mì cốc noodle là bán chạy nhất. Nó có vẻ như là sự lựa chọn tiêu chuẩn của khách hàng. Cũng có những sản phẩm bán chạy khác. Siêu cốc đang bán khá chạy. Ai thường mua sản phẩm này? Đây là sản phẩm đặc biệt chỉ riêng của Asicook. Được tung ra thị trường cách đây 25 năm là một trong những sản phẩm bán chạy nhất của công ty. Kích thước chính là lý do nó được khách hàng trẻ tuổi ưu ái. Được in nổi bật trên vỏ là dòng chữ nhiều mì hơn 1,5 lần. Vào thời điểm chúng tôi phát triển sản phẩm này, có một cụm từ mọi người hay dùng là căn bậc 2 của 2. Nếu sự khác biệt lớn hơn số đó, mọi người sẽ chú ý. Chúng tôi nghĩ 1,5 lần sẽ khiến mọi người chú ý không chỉ vì kích thước lớn hơn, mà còn vì nó khác những thứ khác. Căn bậc 2 của 2 bằng 1,41. Con số lớn hơn số đó sẽ làm cho khách hàng tin rằng kích thước thực sự lớn. Ví dụ, khi so sánh một sản phẩm được quảng cáo là cực lớn với một sản phẩm lớn gấp 1,5 lần, khách hàng có xu hướng sẽ chọn cái sau. Asicook nói họ nhận ra tâm lý khách hàng, điều mà các đối thủ cạnh tranh không chú ý đến. Were there also other factors such as manufacturing technologies and expertise in being able to commercialize this product? Phát triển sản phẩm có thể được tiến hành bằng nhiều cách khác nhau. Siêu cốc lúc đầu cũng được phát triển bằng cách tìm hiểu nhu cầu khách hàng và rồi làm ra sản phẩm đó. Một số nhân viên trẻ nghĩ rằng nó vẫn còn quá nhỏ. Đó có thể coi như là một vấn đề phản ánh, nhưng chúng tôi muốn tìm hiểu đầy đủ nhu cầu của khách hàng. Ông Muraoka là người phụ trách marketing khi siêu cốc lần đầu tung ra thị trường cách đây 25 năm. Thời điểm đó, ông gặp phải sự phản đối của các đồng nghiệp trong lĩnh vực tăng kích thước hơn so với tiêu chuẩn. It must have been very difficult in the beginning. Tôi đã rất vất vả thuyết phục mọi người trong công ty. Họ nói sản phẩm này sẽ không bao giờ bán được. Chi phí cao hơn, giá cả cao hơn. Tại sao người ta lại phải mua nó? Các siêu thị thậm chí còn từ chối trưng bày nó. Vì vậy, ông Muraoka chuyển hướng sang kênh phân phối khác lúc bấy giờ, bắt đầu mở rộng nhanh chóng. Các cửa hàng tiện lợi. Tôi đã bị thuyết phục rằng các cửa hàng tiện lợi là địa điểm hoàn hảo để tiếp cận khách hàng. Vì vậy, ngay từ đầu, chúng tôi để sản phẩm ở đó và nó trở thành một sản phẩm thành công lớn. Sau đó, các siêu thị bắt đầu nhận bán sản phẩm đó và nó trở nên vô cùng phổ biến, giúp tăng doanh thu của công ty năm đó lên tới 30%. Từ đó, nó tiếp tục là cái máy in tiền của công ty. Kawagoe, tỉnh Saitama, nhà máy chính của Asicook.
Mỗi ngày từ đây, 660.000 cốc mì được sản xuất. Họ cho chúng tôi xem phương pháp sản xuất độc đáo của họ. Thông thường, mì được làm từ những tấm bột hỗn hợp. Nhưng công ty này cho những tấm bột này qua một công đoạn khác nữa. Có 2 tấm bột. Tại sao lại kết hợp 2 tấm bột? Bằng cách đó, chúng tôi tạo ra sợi mì dai hơn. Bằng cách kết hợp 2 tấm bột, sợi mì dai hơn và làm hài lòng khách hàng hơn. Chúng tôi cho mỗi tấm bột qua 7 chiếc cán để làm mỏng và dàn rộng. Ngoài ra, tính chất sợi mì thay đổi dựa vào thời tiết. Vì độ dày của sợi mì có thể bị ảnh hưởng, họ phải liên tục điều chỉnh trong suốt quá trình. Cứ 15 đến 30 phút, chúng tôi lại đo độ dày một lần. Nó có thay đổi nhiều không? Nó thay đổi do quá trình trộn bột. Vì vậy, chúng tôi điều chỉnh liên tục để đảm bảo độ dày đạt tiêu chuẩn. AC Cook được thành lập vào năm 1954. Ban đầu, nó là nhà máy sản xuất bánh mì. Sau đó, họ làm bánh quy và dần dần chuyển trọng tâm sang làm mì ăn liền. Ông Muraoka nói, quan trọng là phải nhạy bén với thời cuộc và liên tục đương đầu với thử thách mới. Khối lượng mì có vẻ sẽ tăng nhiều lắm, nhưng sẽ có những nhu cầu khác. Ví dụ như vấn đề sức khỏe. Khách hàng có thể muốn ít muối hoặc ít calo hơn. Có rất nhiều nhu cầu khác nhau. Chúng tôi muốn làm ra thực phẩm lành mạnh, khác biệt với các đối thủ cạnh tranh. Những năm gần đây, nhiều người trở nên quan tâm đến sự tiêu thụ đường vượt quá mức khuyến cáo. Chúng tôi phải cung cấp mì ăn liền đáp ứng những nhu cầu này. Đó cũng là nhiệm vụ mà chúng tôi được giao phó. Chìa khóa cho việc này chính là nghiên cứu cơ bản. Đề xuất mới nhất của Muraoka là đây. Mì miến nước làm từ tinh bột thực vật. Khi khách hàng càng ngày càng quan tâm đến vấn đề sức khỏe, họ quyết định làm mì bằng tinh bột thay vì bột mì. Hàm lượng calo thấp hơn làm cho sản phẩm trở thành một sản phẩm yêu thích đặc biệt đối với những người đang theo dõi vòng eo của mình. Đến nay, 650 triệu sản phẩm này đã được bán ra. Từ nay trở đi, mì cũng có thể là thực phẩm calo thấp. Chúng tôi cung cấp một loại mì có dinh dưỡng hơi khác hoặc cấu trúc sợi mì khác, một loại thực phẩm không chỉ ngon miệng. Đây thực sự là về nghiên cứu. Đó là lý do tại sao nghiên cứu nguyên liệu, nghiên cứu và phát triển công nghệ sẽ trở thành một trong những động cơ phát triển cho thị trường mì ăn liền trong nước. Ông Muraoka nói, thử thách tiếp theo của ông là châu Á và mở rộng sản phẩm của công ty trong khu vực này. Nhu cầu mì ăn liền đặc biệt mạnh ở những nơi nhiều người trẻ thích ăn ngon. Tôi tin rằng thị trường nước ngoài là rất lớn. Ở Việt Nam, công ty này đã tự mình trở thành công ty hàng đầu trong thị trường mì ăn liền. Một sản phẩm nhắm đến thói quen ăn uống của cư dân bản địa và chiếm lĩnh thị phần là mì hảo hảo. Thống kê cho biết 1,7 tỷ gói mì đã được bán ra hàng năm. Chỉ riêng sản phẩm này đã chiếm 1/3 thị trường mì ăn liền Việt Nam. What's different from products sold in Japan? Tôi nghe nói một số người ở Nhật cho rằng nó hơi chua, nhưng người Việt Nam thì lại không nghĩ thế. Do ideas need to be developed by people on the ground? Chúng tôi cung cấp quy trình nghiên cứu phát triển sản phẩm, còn quá trình sản xuất thực sự thì do người bản địa thực hiện. Trên thực tế, công ty này chỉ cung cấp kỹ thuật phát triển sản phẩm. Hương vị được giao cho nhân viên Việt Nam. Ông Muraoka nói rằng tôn trọng văn hóa ẩm thực bản địa là cách nhanh nhất để mở rộng thị trường. Mì ăn liền cũng được làm cho phù hợp với các thị trường nước ngoài.
Ý tôi là nhiều thứ được phát triển ở Nhật, đặc biệt là công nghệ quản lý chất lượng. Tôi nghĩ nó cực kỳ tân tiến. Vì vậy, chúng tôi có thể xuất khẩu trực tiếp nó. Bản thân thực phẩm thì phải mang tính bản địa. Bạn có thể chạm đến trái tim người tiêu dùng hay không là phụ thuộc vào hiểu biết khẩu vị địa phương. Bạn tạo ra món ăn bản địa thì phải kết hợp được điều đó. Hiểu điều người tiêu dùng muốn. Thông qua ý tưởng này, công ty tiếp tục phục vụ các sản phẩm mới trên bàn ăn khắp thế giới. Uống Pocari Sweat để bổ sung nước và ion, giúp bạn luôn khỏe mạnh và sảng khoái. Pocari Sweat, sản phẩm từ công ty dược Nhật Bản. Pocari Sweat đem lại sức khỏe và cuộc sống vui tươi. Ôi giời, xe cộ đâu mà lắm thế. Này, thế ông đã nghe chưa? Công ty Nhật Kobeco đang ra sức sản xuất các loại xe nhẹ hơn đấy. Thế nghĩa là thế nào? Kobeco sử dụng công nghệ thép và nhôm để cho ra đời phụ tùng và thân xe nhẹ hơn ở nhiều nước. Nhật là phải thế chứ. Đất nước của môn karate. Ha ha ha. Sao lúc nào ta cũng làm thế nhỉ? Tôi cũng chẳng biết nữa. Vang danh khắp thế giới của Belco. Mitsubishi Electric is helping to change the environment for the better around the world. Green subway systems in India. Green solar power systems in Singapore. Sistem AC ramah lingkungan di Indonesia. Eco changes for a greener tomorrow. Mitsubishi Electric. Bắt chọn mọi khoảnh khắc với công nghệ lấy nét trực quan mới. Lấy nét thật hoàn hảo chỉ với một lần bấm. Quay phim tuyệt đỉnh, sắc nét không ngờ. Lấy nét nhanh thần tốc, bắt gọn mọi chuyển động. Công nghệ Dual Pixel CMOS AF, chiếc máy ảnh khơi dậy tiềm năng sáng tạo. Canon. Tiếp theo, chúng tôi xin mời quý vị theo dõi một báo cáo từ vệ tinh kinh tế thế giới của đài TV Tokyo. Chủ đề hôm nay là gì? Hôm nay chúng ta sẽ tìm hiểu những công nghệ mới để phát hiện sớm các bệnh. Ở đây cho thấy nguyên nhân tử vong lớn nhất ở Nhật Bản là bệnh ung thư, cướp đi sinh mạng của 360.000 người mỗi năm. Tiếp theo là bệnh tim và viêm phổi. Kết quả xếp hạng này không thay đổi trong vòng 3 năm qua. Vậy là có rất nhiều người chết vì ung thư. Ở Nhật, mỗi năm có khoảng 1,2 triệu ca tử vong và 1/3 trong số đó liên quan đến bệnh ung thư. Chúng ta có thể làm gì để giảm tỷ lệ tử vong liên quan đến bệnh ung thư? Vâng, phát hiện sớm được coi là một phương pháp hiệu quả. Hơn một nửa số người bị ung thư giai đoạn cuối không còn hy vọng gì cứu chữa. Nhưng mặt khác, những người được phát hiện ung thư sớm có gần 100% cơ hội sống sót. Nhưng thật tiếc, vì không hề có triệu chứng rõ ràng nào nên biểu hiện bệnh thường bị xem nhẹ. Đó là lý do tại sao kiểm tra sức khỏe là vô cùng quan trọng. Nghĩa là đi khám sức khỏe thường kỳ là rất quan trọng. Chính xác. Khám sức khỏe thường kỳ là một việc bắt buộc. Nhưng nhiều trường hợp bác sĩ không thể phát hiện ra bệnh này. Công ty mà chúng tôi giới thiệu hôm nay đã phát triển một phương pháp phát hiện nguy cơ ung thư bằng cách lấy máu đơn giản. Xin mời quý vị cùng theo dõi. Họ phát hiện trong vú 2 khối u ác tính có kích thước 6mm và 1mm. Hiển thị trên máy chụp cộng hưởng từ là 2 khối u. Đây là một công dân 66 tuổi của tỉnh Chiba đã được chẩn đoán mắc bệnh ung thư. Nhưng thông qua phát hiện sớm và phẫu thuật, bà đã có thể quay lại cuộc sống bình thường mà không cần thuốc chữa ung thư. Bà biết bà bị ung thư khi làm một xét nghiệm máu đơn giản gọi là chỉ số amino. Xét nghiệm này xác định nguy cơ bị ung thư ở người. Phương pháp này phân tích axit amino trong máu.
Đây là những kết quả xét nghiệm chỉ số amino. Kết quả thể hiện chi tiết của 5 khu vực kiểm tra, trong đó có dạ dày và phổi. Cấp độ nguy cơ được biểu thị bằng các chữ cái A, B và C. Phần tuyến vú hiển thị C, nghĩa là phần này cần kiểm tra kỹ lưỡng hơn. Bạn có thể phát hiện tất cả những khu vực này chỉ với một xét nghiệm máu. Đó là lý do tôi đến kiểm tra chi tiết hơn. Phương pháp đánh giá nguy cơ ung thư thông qua máu này được Ajinomoto tung ra thị trường cách đây 3 năm. Ngay lúc này, cô ấy đang lấy mẫu máu đông lạnh ở âm 80 độ C. Cô ấy sẽ bắt đầu phân tích axit amin. Đó là huyết tương. Có hàng tá axit amin trong đó. Máu người được cho là chứa khoảng 20 loại axit amin khác nhau. Mật độ của mỗi loại được chiếc máy này đo lại. Kết quả được hiển thị trên màn hình này. Bên phải là các loại axit amin. Bên phía này là cấp độ. Núi càng lớn, mật độ càng dày. Trong giai đoạn phát triển, công ty đã thu thập mẫu máu từ 200.000 người khỏe mạnh và bệnh nhân ung thư để kiểm tra sự khác nhau về cấp độ axit amin. Như bạn thấy đấy, các cấp độ của 20 loại axit amin khác nhau được hiển thị. Vòng xám này là mẫu axit amin của người khỏe mạnh. Mẫu của bệnh nhân ung thư trông khác thường như thế này. Những bệnh nhân ung thư dạ dày chẳng hạn có độ axit amin, tryptophan và histidine thấp hơn. Những bệnh nhân ung thư vú thì có mật độ proline và glycine cao. Hình ảnh càng khác thường, nguy cơ càng cao. Bệnh ung thư được gọi là bệnh của nhân dân ở Nhật Bản. Nhưng những người thực sự qua kiểm tra được cho là từ khoảng 20 đến 30%. Tham gia phát triển phương pháp xét nghiệm này là bác sĩ Minoru Yamakado của Bệnh viện Mitsui Memorial. Tỷ lệ phát hiện ung thư bằng chỉ số amino gấp đôi so với kiểm tra sức khỏe tổng thể. Chính bác sĩ này đã từng kiểm tra sức khỏe định kỳ cho ung thư ruột kết. Đối với ung thư ruột kết, họ kiểm tra máu trong 2 mẫu phân. Nếu nó là âm tính, thì nguy cơ ung thư được cho là thấp. Vì vậy, tôi không phải làm thêm nội soi. Xét nghiệm này cho thấy tôi có nguy cơ ung thư ruột kết cấp độ C. Vậy nên ngay lập tức, tôi đi kiểm tra kỹ lưỡng hơn. Đây là kết quả. Một khối polyp U đường kính 12mm được tìm thấy và cắt bỏ. Nếu không phẫu thuật thì sao? Ung thư. Vì phương pháp mới giúp nâng cao độ chính xác của phát hiện sớm, nên nó giảm thiểu chi phí như chi phí xác định xem có cần phẫu thuật hay không và giảm gánh nặng lên hệ thống y tế quốc gia. Các xét nghiệm hiện nay giống như là bịt mắt tìm ung thư. Với phương pháp này, chỉ những người có nguy cơ mới phải kiểm tra kỹ lưỡng. Vì vậy, nó tiết kiệm đáng kể về kinh tế và hiệu quả y tế. Tỷ lệ người thực hiện xét nghiệm đầy đủ sẽ giảm xuống. Việc sàng lọc này hiện không được chế độ bảo hiểm nhà nước thanh toán, và nó có giá khoảng $190. Nhưng ở Nabu, tỉnh Totori, chi phí chỉ khoảng $10 là vì được chính quyền địa phương trợ giá. Các khu vực khác như các tỉnh Niigata và Kumamoto cũng đang có kế hoạch chia sẻ một phần chi phí bắt đầu từ năm tài chính này. Công nghệ chất chuyển hóa ở người, gọi tắt là HMT, đã công bố trên sàn giao dịch chứng khoán Tokyo vào tháng 12 năm ngoái.
Công ty tham gia nghiên cứu về các chất chuyển hóa tồn tại 3.000 loại trong tế bào người. Họ phân tích những phân tử này cho các nhà sản xuất thực phẩm và dược phẩm. Công ty công nghệ sinh học này hiện đang nghiên cứu về xét nghiệm máu để phát hiện một bệnh. Chúng tôi đã xác định được những thành phần cần thiết để chẩn bệnh trầm cảm. Chúng tôi hiện đang nghiên cứu cách đo lường chúng một cách nhanh chóng và ít chi phí. Trầm cảm nổi lên là một vấn đề xã hội lớn, với số bệnh nhân tăng đột biến trong những năm gần đây. Chẩn đoán bệnh hầu hết là qua những tư vấn trực tiếp giữa bác sĩ và bệnh nhân. Đặt trụ sở tại Tsuruoka, tỉnh Yamagata, HMT phát triển phương pháp phân tích chất chuyển hóa đầu tiên trên thế giới, có thể thay đổi cách chẩn đoán bệnh trầm cảm. Một lĩnh vực có rất ít lựa chọn mang tính sinh học. Chúng tôi dùng máy này để phân tích các chất chuyển hóa có trong rất nhiều mẫu sinh học, như tế bào ung thư, cây cối và sữa chua. Công ty này nói rằng họ so sánh máu của người khỏe mạnh với người trầm cảm để xác định chất chuyển hóa gây sự khác nhau đó. Phốt phát ethanolamin, viết tắt là EIP. Họ nói rằng kiểm tra nồng độ của chất chuyển hóa này cho phép họ xác định được người đó có trầm cảm hay không, hoặc có nguy cơ bị ảnh hưởng hay không. Đỉnh cao hơn là những người không bị trầm cảm. Thấp hơn là những người mắc chứng trầm cảm. Đó chính là khu vực chúng tôi xem xét sự khác biệt. Những người có khu vực này lớn hơn và cao hơn có mức độ EIP cao. Họ cho rằng vì mức độ EIP giảm, khả năng trầm cảm tăng lên. Công ty này cũng đã thương mại hóa phương pháp xét nghiệm sinh học này trong 5 năm tới. Có khoảng 300 triệu người trên khắp thế giới bị trầm cảm. Nếu họ dùng phương pháp này, thì cơ sở mẫu của chúng tôi sẽ tăng lên. Giai đoạn chữa trị sẽ nhanh chóng kết thúc và được thay bằng phòng ngừa. Chi phí giảm đi đáng kể. Thị trường là rất rộng lớn. Tôi nghĩ rằng nhu cầu về dịch vụ đánh giá nguy cơ dạng này sẽ tiếp tục phát triển. Vâng, tôi cũng nghĩ vậy. Bên cạnh những phương pháp chúng ta xem trên đoạn video vừa rồi, những năm gần đây, xuất hiện một số dịch vụ mới phân tích DNA ở người để xác định bệnh và điều kiện thể chất. Tôi chắc rằng những dạng kiểm tra này sẽ rất hữu ích không chỉ với phát hiện nguy cơ bệnh, mà còn giúp người ta nhận ra tầm quan trọng của việc chăm sóc sức khỏe bản thân. Đúng vậy, nhưng cũng có một điều cần phải chú ý. Ví dụ nếu kết quả không tốt, có thể ảnh hưởng đến tâm lý và thể chất của người đó. Vì vậy cần phải bàn luận thêm về những vấn đề như thế này. Phát hiện ra thông tin về bệnh đương nhiên là một việc quan trọng và có lợi, nhưng nó không nên là một gánh nặng. Tiếp theo chúng tôi có một báo cáo nữa từ Vệ tinh Kinh tế Thế giới. Vâng, đó là về tuyển dụng doanh nghiệp. Với tình hình hồi phục kinh tế chậm chạp, các doanh nghiệp Nhật Bản phải tuyển thêm nhiều người. Biểu đồ này cho thấy tỷ lệ vị trí đang tuyển so với số người tìm việc. Từ tháng 11 năm ngoái, con số này tiếp tục vượt qua số 1, nghĩa là có nhiều việc hơn người tìm việc, nói cách khác là thiếu lao động. Đó có vẻ là một xu hướng tốt. Vậy là tỷ lệ thất nghiệp sẽ giảm. Đúng thế, nhưng từ phía các công ty, nó phản ánh cuộc cạnh tranh căng thẳng để tuyển được người giỏi. Có nhiều công ty đang tuyển người nhưng không tìm đủ người. Có vẻ như vậy. Điều này đặc biệt đúng cho những công ty quy mô vừa và nhỏ. Họ không thể bắt kịp với chiến lược tuyển dụng của các đối thủ. Vì vậy, hôm nay chúng ta tìm hiểu xem các doanh nghiệp vừa và nhỏ đang làm thế nào để tuyển nhân viên mới. Mời quý vị cùng theo dõi. Công ty cơ khí Maruyama ở Takasaki, tỉnh Gunma. Đây là một cái máy đóng trang quảng cáo trên báo. Ở Nhật, hiện chỉ có 3 công ty làm việc này và chúng tôi là lâu đời nhất. Công ty này sản xuất những chiếc máy này cho các cửa hàng giao báo và có 37 nhân viên.
áp dụng các kỹ thuật trong lĩnh vực chuyên môn này. Họ hiện đang mở rộng hoạt động và tìm kiếm những ứng viên có kinh nghiệm cho vị trí thiết kế, hàn và bán hàng. Chúng tôi không có ứng dụng cho lĩnh vực hàn và xây dựng. Chúng tôi không biết làm thế nào để tìm được người và đang rất vất vả. Họ nói rằng thời trẻ được đào tạo ở tỉnh đã đi làm hết cho các công ty ở khu vực thành phố Ota, ví dụ như công ty sản xuất xe hơi Subaru. Thành phố Ota có nhiều công ty lớn và nhà thầu lớn thuộc nhiều ngành khác nhau, như điện tử và lắp ráp. Vì vậy, tất cả những người tìm việc làm đều đến đấy. Maruyama Machinery đã đăng quảng cáo tuyển dụng lên các tạp chí địa phương và lên trang web tuyển dụng. Nhưng vì tình hình bán ô tô thuận lợi và các yếu tố khác, nhiều công ty ở khu vực thành phố Ota bắt đầu tuyển dụng, dẫn tới nguồn nhân lực tiềm năng này bị chảy ra ngoài. Năm ngoái, công ty cũng đăng ký lên một trang web mới của Indivo, một công ty con của Yahoo. Lý do ư? Quảng cáo miễn phí cho các công ty đủ một số điều kiện. Có nhiều trang web và phương tiện truyền thông tuyển dụng, nhưng đều đắt đỏ. Vì vậy, nhiều công ty chỉ thông qua các cơ quan tuyển dụng của chính quyền. Nếu các dịch vụ tập trung vào những công ty vừa và nhỏ và những công ty ở tỉnh nhận được nhiều sự công nhận hơn, thì tôi nghĩ rằng tình hình tuyển dụng của các công ty nhỏ có thể cải thiện được chút ít. Vì kinh tế hồi phục, các công ty đang bắt đầu tăng cường lao động. Những công ty lớn đặc biệt lấn át được những công ty đối thủ nhỏ hơn. Với những công ty vừa và nhỏ đang vất vả lấp chỗ trống nhân sự, tình hình ngày càng xấu đi. Vào một ngày Chủ nhật, khoảng 70 sinh viên tìm việc đang nghe một bài diễn văn của một người đàn ông. Chúng tôi đang tìm người muốn trở thành nhà quản lý doanh nghiệp nông nghiệp. Nhà quản lý nông nghiệp không phải nông dân, là những người sẽ tái sinh ngành nông nghiệp địa phương. Có những nơi nhà sản xuất đang giảm đi, vì vậy chúng tôi muốn đào tạo nhân lực để họ có thể trở nên độc lập trong 4 năm tới. Tập đoàn nông nghiệp từ Gifu, Kagoshima, Kyoto và các vùng khác đang tham gia vào một sự kiện tuyển dụng nhắm vào những sinh viên đại học và cao đẳng. Hôm nay, những nhà quản lý trực tiếp trao đổi với các sinh viên. Trực tiếp nghe từ những nhà quản lý và được thảo luận theo nhóm nhỏ là một cơ hội rất tốt. Hôm nay, tôi đến đây để tìm hiểu về các công ty muốn khôi phục ngành nông nghiệp Nhật Bản và biến nó thành doanh nghiệp cấp thế giới. Các tập đoàn nông nghiệp hiện đang là sở hữu tập thể và được điều hành bởi các nhóm cá nhân nông dân. Vật lộn với việc tìm cử nhân cho các vị trí kinh doanh và kế toán. Các tập đoàn nông nghiệp trên toàn quốc quyết định chung tay. Một số đã tuyển được nhân viên tại sự kiện mở màn năm ngoái, và năm nay, nhiều doanh nghiệp và sinh viên đến tham gia hơn. Tại các hội chợ việc làm tổ chức cùng với các ngành ô tô và điện tử, chúng tôi không được chú ý đến. Vì vậy, tôi nghĩ những hình thức sự kiện như thế này là rất hiệu quả. Những công ty nhỏ như chúng tôi tuyển những người chưa tìm được lối đi, và khi họ nhìn thấy điều họ đang tìm kiếm, họ sẽ nghỉ việc. Đó là một vòng luẩn quẩn. Thay vào đó, chúng tôi muốn cho thấy rằng chúng tôi có quyền lựa chọn và những sinh viên cũng có quyền như thế. Các chính quyền địa phương cũng đang tham gia giúp các công ty địa phương tìm ứng viên. Đây là Chuo Taxi ở Nagano. Với 230 nhân viên, họ chủ yếu điều hành taxi cỡ lớn. Hôm nay, Tổng giám đốc Tsukasa Utsunomiya được mời đến bởi Tetsuro Kumagai, trưởng ban tuyển dụng địa phương có tên là Winways. Bằng việc cộng tác với văn phòng tỉnh Nagano, Winways đã ra mắt một trang web việc làm cho các công ty địa phương vào tháng 2.
Ông Kumagaya phỏng vấn các công ty quảng cáo trên trang web của họ. Có nhiều công ty nhỏ đầy năng lượng ở tỉnh nhà. Một số có lĩnh vực kinh doanh độc đáo. Và tôi muốn lập một trang web nơi mọi người có thể dễ dàng tìm thấy thông tin về những công ty như thế. Chùa Taxi quyết định đăng ký lên trang web này để tìm ứng viên cho dịch vụ tham quan thắng cảnh bằng taxi, một dịch vụ mới. Những ngày đầu, nhà sáng lập chủ tịch của chúng tôi đã được một công ty tuyển dụng lớn mời tham gia một hội chợ việc làm thường niên ở Tokyo. Nhưng không có ai đến gian hàng của chúng tôi. Có rất nhiều người, nhưng không hề có ai đến gian hàng của chúng tôi. Ông nói ông không bao giờ muốn trải qua sự xấu hổ như thế một lần nữa. Cho đến nay, công ty hầu như không tuyển dụng bên ngoài tỉnh và rất vất vả để thu hút ứng viên. Ayaka Seki, người làm việc ở đây nói cô đã vô cùng vất vả khi tìm kiếm thông tin về các công ty địa phương trong quá trình tìm việc làm. Sau khi những công ty lớn hoàn thành tuyển dụng, tôi có thể tìm thông tin về rất nhiều công ty. Trong số những học sinh tốt nghiệp phổ thông trung học ở Nagano và theo học đại học ngoài tỉnh như Tokyo, chỉ có 40% quay về quê hương để tìm việc làm. Chính quyền tỉnh hỗ trợ chi phí cho các công ty đăng tải các quảng cáo tuyển dụng lên trang web. Hôm nay, Winways có cuộc họp với các cán bộ địa phương. Những sinh viên thế nào thì thường đăng ký trên trang web. Đó là một vấn đề mà chúng ta cần phải tính. Đồng thời, chúng ta cần tăng số công ty lên sàn chứng khoán. Tỉnh cũng đã lập ra một hệ thống trao giải cho các công ty địa phương có công nghệ tân tiến. Họ yêu cầu trang web quảng bá những doanh nghiệp đó. Khi sinh viên kỹ thuật và công nghệ nhìn thấy công nghệ của các công ty nhỏ ở địa phương, thì họ sẽ hiểu rằng ở đây cũng có những triển vọng tốt. Mục đích đầu tiên là để kéo họ quay về. Tôi đặt mục tiêu tỷ lệ quay về là 50%. Tôi muốn dùng hệ thống này như là một trong những biện pháp cho vấn đề này. Liệu những nỗ lực này có giúp những công ty địa phương vượt qua tình trạng thiếu lao động hiện nay? Hợp tác với chính quyền địa phương và các đối tác cùng ngành là một cách để bảo vệ nhân tài. Đúng vậy. Các công ty nghĩ rằng ngày càng khó tìm ra nhân sự phù hợp. Chúng ta có một biểu đồ ở đây. Với tình trạng dân số đang thu hẹp trong hơn một thập kỷ gần đây, lực lượng lao động, tức là tổng số người lao động cộng với những người đang tìm việc làm, đã giảm 990.000 người. Thậm chí dù số phụ nữ tham gia vào lực lượng lao động đang tăng lên và người già cũng tạm gác việc nghỉ hưu, nhưng vẫn còn tình trạng thiếu lao động. Chính xác. Trên thực tế, từ năm 2012 đến 2013, có một sự tăng nhẹ trong lực lượng lao động. Đó chính là nhờ lực lượng lao động nữ tăng lên. Nhưng tiếp sau đó, sẽ cực kỳ khó tăng lực lượng lao động chỉ với lao động nữ và lao động lớn tuổi. Có chiến lược nào để giải quyết vấn đề này không? Một trong những đề xuất đó là nới lỏng quy định đối với lao động nước ngoài. Hiện nay, các ngành xây dựng và sản xuất được phép thuê lao động không phải người Nhật tối đa là 3 năm. Chính phủ có thể mở rộng lĩnh vực công việc mà lao động không phải người Nhật được phép làm, cũng như kéo dài điều khoản cư trú của họ. Tôi hiểu rồi. Trong phần tiếp theo, chúng tôi có một báo cáo từ Nikkei Online Edition. Chủ đề là về Rakugo, một hình thức giải trí truyền thống ở Nhật Bản. Vâng, chúng ta sẽ tìm hiểu những động thái nhằm quảng bá văn hóa Nhật với nước ngoài thông qua những buổi biểu diễn Rakugo bằng tiếng Anh. Tôi xin được giải thích một chút về Rakugo. Khoảng cuối thế kỷ 16, ban đầu Rakugo bắt nguồn từ việc các nhà sư dạy kinh Phật một cách hài hước và dễ hiểu cho người dân.
Giống như là kể chuyện truyện tranh. Như thế thì sẽ hiểu hơn. Người kể chuyện Rakugo ngồi trên sân khấu và một mình đóng một số vai khác nhau mà chỉ dùng tay và chuyển động cơ thể, nét mặt và giọng nói. Vâng, như chị đã đề cập, Rakugo mà chúng ta sẽ giới thiệu hôm nay là diễn bằng tiếng Anh. Nhưng thông thường, những câu chuyện Rakugo là về Nhật Bản cổ xưa, vì vậy không dễ dàng để người nước ngoài hiểu được, đúng không? Vâng, đúng thế. Một trong những mục đích của các buổi biểu diễn này là quảng bá truyền thống Nhật Bản. Vì vậy sẽ rất thú vị nếu biết mục tiêu này đã được thực hiện như thế nào. Câu chuyện Rakugo mà chúng tôi sẽ giới thiệu ngày hôm nay có tựa đề Tokisoba, được gọi là mì soba và thời gian. Tôi có một bức ảnh mì soba ở đây. Nó là tô mì kiểu mạch truyền thống Nhật Bản. Câu chuyện nói về câu chuyện hài hước giữa người bán hàng rong và một khách hàng. Người cố ăn gian khi tính tiền bát mì soba. Liệu Rakugo tiếng Anh sẽ truyền tải hết ý nghĩa câu chuyện hay không? Mời quý vị theo dõi. The Project Japan. Buổi biểu diễn Rakugo được tổ chức cho các khán giả ở Nhật Bản như là một phần chương trình giao lưu quốc tế. Hôm nay trời rất lạnh, xin mời quý vị ăn mì nóng. Này, anh mì soba, hôm nay trời thật là lạnh đúng không? Vâng, rất lạnh ạ. Cho tôi một tô mì nóng được không? Vâng, xin cảm ơn. Kính mời quý khách. Cảm ơn, phục vụ nhanh lắm. Tôi nóng tính, vì vậy chậm chạp làm tôi khó chịu. À, và anh còn dùng đũa mới, anh biết đấy. Ở một số hàng khác, người ta dùng đũa cũ, và có khi vẫn còn ướt nữa. Ai đó hẳn đã dùng nó trước đó, như thế là không tốt. Và chiếc tô rất sạch, và vành tô không bị nứt mẻ gì. Anh biết đấy, ở các hàng khác, tô rất bẩn. Và trên miệng tô lại còn bị nứt mẻ nữa. Khi ăn thì thật là nguy hiểm phải không? Mì này vừa mỏng vừa dai. Ở các hàng khác, đôi khi họ bán loại mì dày và nhũn, thậm chí còn sượng và dính nữa. Như thế không tốt. Nước dùng này hoàn hảo. Anh biết đấy, ở các hàng khác có khi nước dùng quá mặn hoặc quá ngọt. Nước dùng này vừa ngon. Và chả cá chikuwa này rất dày. Anh biết đấy, ở hàng khác chả cá đôi khi rất mỏng và khó tìm thấy. Như thế không tốt. Đây mới thực là chả cá. Ở các hàng khác đôi khi họ dùng chả cá dởm và vị như là kẹo cao su. Như thế không tốt. À, món ở đây tuyệt quá. Tôi muốn ăn thêm một tô nữa. Nhưng hôm nay tôi no rồi. Vì vậy tôi sẽ quay lại. Bao nhiêu tiền nhỉ? Dạ, 16 mon ạ. Hôm nay tôi chỉ có tiền lẻ. Đưa tay đây. Vâng ạ. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mấy giờ rồi? 9 giờ ạ. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Tạm biệt. Có một anh chàng chậm chạp đã chứng kiến câu chuyện và suy nghĩ về điều đã diễn ra. Người đàn ông kia chỉ nói những điều tốt đẹp về mọi thứ. Món mì được phục vụ nhanh chóng, đũa mới, bát sạch và không có vết nứt. Mì thì mỏng và dai. Nước dùng thì hoàn hảo. Chả cá thì dày. Với tất cả những lời khen đó, mình nghĩ ông ấy sẽ yêu cầu giảm giá hoặc sẽ chạy mất mà không trả tiền. Nhưng ông ấy vẫn trả, và ông ấy trả tất cả bằng tiền lẻ. Tại sao? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ông ta làm được gì chứ? Tại sao ông ta lại hỏi giờ sau khi ông ta đếm đến 8? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. What time is it? 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. What time is it? 9, 10. Tại sao ông ấy đếm như vậy? Chỉ với ngón tay giơ lên như thế này thôi.
À, mình hiểu rồi. Ông ta ăn gian một món. Ồ, quả là một mẹo thông minh khi mà người bán hàng rong không biết. Mình cũng muốn làm theo giống thế. Nhưng hôm nay mình hết tiền lẻ rồi, vì vậy ngày mai mình sẽ làm. Ngày hôm sau, anh thu thập tiền lẻ và quyết định ăn gian với người bán hàng. Đây là lần đầu tiên tôi xem buổi biểu diễn này, rất hay. Đó là một loại hình nghệ thuật giải trí, nhưng đồng thời tôi cảm nhận được văn hóa Nhật trong đó. Trang phục của diễn viên, cách ông ấy dùng các đồ vật, chiếc quạt và chiếc khăn tay. Cách ông ấy thể hiện rất nhẹ nhàng. Đó chính là văn hóa Nhật. Tôi có thể hiểu văn hóa và đời sống Nhật và một số điểm giống với văn hóa của đất nước tôi. Rất ấn tượng khi xem loại hình nghệ thuật biểu diễn như thế. Thậm chí ở Campuchia, chúng tôi cũng có nhiều người Nhật. Chúng tôi không bao giờ thấy những hoạt động như thế này. Ông Tatsuya Sudo biểu diễn Rakugo. Ông ấy dạy tiếng Anh ở trường đại học và phổ thông. Cách đây 30 năm, ông ấy trở thành đệ tử của một thầy Rakugo. Hiện nay, ông ấy biểu diễn Rakugo tiếng Anh cho các nhóm giao lưu văn hóa tại các trường học. Tôi đang cất cánh, tôi đang bay rất cao, như thể đây là cái kết dành cho tôi. Cứu, cứu. Năm 2007, ông mở trường dạy Rakugo tiếng Anh. Đây là một trong những học trò của ông. Ông Sudo giải thích từng khía cạnh một cách chi tiết, từ kỹ thuật nói đến thu hút khán giả, đến địa điểm ngồi và cách dùng đạo cụ như quạt và khăn tay như thế nào cho hiệu ứng tối đa. Các học viên bao gồm nhân viên văn phòng, giáo viên và người về hưu. Nhưng kia, chính là con mèo đó. Có nhìn thấy không? Tora, đi bắt nó đi. Tôi không có cơ hội nói tiếng Anh thường xuyên. Tôi muốn thực hành phát âm để dùng tiếng Anh. Trước đây tôi không quan tâm lắm đến Rakugo. Nhưng đến đây rồi tôi mới thấy nó rất hay. Tôi rất thích chia sẻ Rakugo, chuyện cười Nhật Bản với người ngoại quốc. Tôi bắt đầu đến đây và nhận ra rằng môn này thực sự rất vui. Thi thoảng tôi biểu diễn cho những du khách nước ngoài và họ cười rất nhiều ở những đoạn tôi muốn làm họ cười, và điều đó khiến tôi rất vui. Ông Sudo nói ông cũng muốn mọi người khắp thế giới biết về sự hấp dẫn của Rakugo. Lý do tôi diễn Rakugo bằng tiếng Anh là quảng bá văn hóa Nhật Bản. Hiện nay, tôi biểu diễn cho nhiều nhóm khác nhau khi giao lưu văn hóa quốc tế ở Nhật Bản. Nhưng trong tương lai, tôi muốn đi ra nước ngoài, đến những nơi như Úc, Anh và Mỹ để quảng bá văn hóa Nhật. Quay lại sân khấu, câu chuyện đã đến cao trào của nó. Anh chàng kém nhạy bén muốn ăn gian tiền tô mì bằng cách tương tự. Vì vậy, anh đến một quán soba khác. Nhưng mọi thứ không như kế hoạch. Hôm nay trời lạnh phải không? Cho tôi một tô mì soba nóng. Vâng, cảm ơn quý khách. Mì của tôi được chưa vậy? Chưa đâu ạ, tôi đang đun nóng ạ. Anh vẫn đang đun nước sao? À, thôi được rồi, tôi không phải là người nóng tính, vậy nên cứ từ từ. Mì của quý khách đây, xin mời. Chậm quá. Anh dùng đũa cũ, lại còn ướt nữa. Thôi được rồi, tôi sẽ lau khô bằng áo kimono của mình vậy. Nhưng điều quan trọng nhất không phải là đũa mà là tô, phải không? Tô thì bẩn quá. Và có quá nhiều vết sứt mẻ trên miệng nữa.
Tôi phải ăn cẩn thận, không thì sẽ bị nguy hiểm. Thôi được rồi, tôi cũng không phải quan trọng, mà quan trọng là mì. Mì giờ tệ, mì giờ nhất tôi từng ăn đấy. Nhưng thôi được rồi, quan trọng là nước dùng phải không? Mặn quá. Cho tôi cốc nước. Cảm ơn. Chả cá. Nó đâu? Tôi tìm nó mà không thấy là sao? Ông có chắc là đã cho vào không? À vâng. Nó là một miếng chả cá rất là mỏng. Nó dính vào tô. Làm sao ông thái được? Bằng dao bình thường ư? Ông thật là điêu luyện. Tôi tưởng ông dùng cái bào thợ mộc chứ. Tôi nhìn thấy cả mặt ông qua miếng chả cá này. Đây là chả cá dởm. Vị nó như là kẹo cao su vậy. Đủ rồi, cảm ơn. Bao nhiêu? 16 mon ạ. À, phần này thì giống y hệt hôm qua. Anh sẵn sàng nhận tiền chưa? Có gì đáng cười sao? Ồ, đừng bận tâm. Nào, anh sẵn sàng nhận tiền chưa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bây giờ mấy giờ rồi? 4 giờ. 4 ư? 5, 6, 7, 8. Khán giả thực sự có vẻ rất thích thú buổi biểu diễn. Tôi nghĩ khiếu hài hước là điều gì đó vượt qua biên giới. Tôi đồng ý. Rakugo lần đầu tiên được biểu diễn bằng tiếng Anh vào những năm 1980, và từ đó ngày càng nhiều nghệ sĩ kể Rakugo đã thử thách chính mình bằng cách chinh phục khán giả nước ngoài. Hôm nay là một câu chuyện cổ điển nhưng còn nhiều câu chuyện hài liên quan đến các chủ đề hiện đại hơn. Một số sự kiện đã được tổ chức ở nước ngoài để giúp quảng bá văn hóa Nhật. Tôi cũng rất ấn tượng với những nỗ lực của các môn đệ Nhật Bản, những người học biểu diễn Rakugo bằng tiếng Anh. Họ thực sự có vẻ rất vui. Một số nói rằng họ chọn phương pháp này để học tiếng Anh. Tôi nghĩ đó là một phương pháp học ngoại ngữ rất thú vị. Tôi có một biểu đồ cho thấy sự phát triển trong lĩnh vực dạy học ngoại ngữ ở Nhật Bản. Theo một công ty nghiên cứu tư nhân, thị trường được ước tính là đã đạt đến 8 tỷ đô la vào năm ngoái. Vâng, với sự gia tăng số lượng công ty Nhật Bản đầu tư ra nước ngoài, kỹ năng ngôn ngữ là cực kỳ cần thiết. Thông tin trên đã khép lại Nhật Bản ngày nay tuần này. Chúng tôi vẫn còn rất nhiều thông tin thú vị để chia sẻ với quý vị vào tuần tới. Kính mời quý vị chú ý đón xem.